Chào anh chị và các bạn, hôm nay mình làm cơm rượu. Đầu tiên mình chuẩn bị là 200g nếp. Nếp đem vo sạch để cho hơi ráo nước. 200g nước để nấu. Nếp và nước cho vào nồi cơm điện, bật nút nấu. Trong khi chờ đợi nếp chín, mình chuẩn bị là 3 viên men. Men này là men ngọt để làm cơm rượu. Men đem giã cho thật nhuyễn. Men giã càng nhuyễn thì rắc vào nếp đều hơn. Khi mua men làm cơm rượu, bạn hỏi 1 kg nếp làm bao nhiêu men nha, rồi chia ra. Mình làm 200g nếp, nếu bạn làm nhiều hơn thì cộng thêm nếp và men nhiều hơn. Men mình đã tán nhuyễn xong. Nếp cũng đã chín, khi còn nóng cho ra cái mâm. Dùng giá trải đều nếp. Trải mỏng thì dễ rắc men đều trên mặt nếp. Trải xong chờ cho nếp nguội bớt. Men đã tán nhuyễn cho ra cái dĩa nhỏ. Lúc này nếp còn hơi ấm ấm, rắc men từ từ đều lên mặt nếp. Rắc men nhiều lần cho được đều. Chừa 1/3 men để khi vò nếp xong rắc vào sau. Trong lúc nếp còn hơi ấm ấm, rắc men vào cho men dễ kích hoạt. Dùng nửa chén nước chín để nguội. Cho vào nửa muỗng cà phê muối khuấy đều. Để vo nếp cho dễ và có vị ngọt của cơm rượu. Mình chuẩn bị vò viên nếp. Mình dùng cái bao tay thấm vào nước muối. Ốp nếp lại làm đôi. Rắc thêm một lớp men ở trên. Mình dùng cái hộp nhựa để đựng, đầu tiên rắc lên một ít men. Dùng tay thấm vào nước muối. Ngắt một ít nếp để vo tròn. Có nước muối dễ vo nếp.
Nếu không có nước muối, khi vo nếp dễ dính tay. Viên nếp mình vo tròn khoảng chừng như vậy bạn. Thấm thêm nước muối vào tay. Tiếp tục vo cho đến khi hết nếp. Nếu bạn làm cơm rượu để lấy nước thì khỏi cần vo khi nấu nếp cho muối vào nước. Nấu 1 kg nếp là 1,5 muỗng cà phê muối và 1 kg nước với 8 viên men. Bạn làm cơm rượu không vò viên thì sẽ dễ hơn. Làm được mẻ cơm rượu cũng rất là quan trọng, men được đều vào nếp và không bị hư. Trong lúc làm cơm rượu khí hậu được ấm, nếu khí hậu trở mùa thì rất là khó làm. Ngày xưa ông bà ta hay khắp rượu men thời đó, khi trời đổi khí hậu lạnh, men rượu hay bị hư. Lúc trời nắng ấm thì ủ men rượu dễ thành công hơn. Còn men ủ rượu thời nay mình không biết có khác hơn thời xưa không. Mình vo còn 1 viên nữa xong. Hộp đựng nếp hơi lớn, giờ mình sang qua hộp nhỏ. Đầu tiên cũng rắc lên một ít men. Rắc men như vậy cho men được đều vào nếp. Ở trên mặt nếp cũng rắc lên một ít men. Sau đó đậy nắp lại đem ủ trong bóng tối, cơm rượu sẽ trắng hơn. Nếu để ở ngoài ánh sáng chiếu vào, cơm rượu hơi có màu đỏ. Khi ủ bạn không xem qua khoảng tầm 2 ngày bạn thăm thử. Rồi ủ tiếp thêm 1 ngày nữa là ăn được. Cơm rượu này là mình ủ đợt trước bạn. Nước cơm rượu trong nếp ra đó bạn. Khi ủ thành công là hạt nếp được dai, không bị hư và thơm mùi cơm rượu. Video đến đây đã hết, mình chào anh chị và các bạn.